Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Khi khổ đau không còn vô nghĩa. Tập 3. Khổ đau giúp tiêu nghiệp như thế nào? Trong tập trước, khổ đau đã được nhìn dưới một góc khác. Không còn là sự trừng phạt, cũng không phải điều ngẫu nhiên, mà gắn liền với nghiệp, tức là những khuynh hướng, hành động và thói quen đã tích lũy từ trước. Qua lời giảng của Đức Lama Zopa Rinpoche, người nghe bắt đầu hiểu rằng chịu khổ có trí tuệ khác hoàn toàn với chịu khổ trong oán trách. Từ đây, một câu hỏi quan trọng được đặt ra. Liệu khổ đau chỉ là quả báo phải gánh chịu, hay nó còn có thể trở thành một tiến trình chuyển hóa sâu sắc hơn? Khi khổ đau kéo dài, điều khiến con người mệt mỏi nhất không chỉ là nỗi đau, mà là cảm giác nó không có hồi kết. Có những giai đoạn, người ta chịu khổ, hết chuyện này đến chuyện khác. Vừa vượt qua được một nỗi đau thì một nỗi đau khác lại xuất hiện. Có lúc tưởng như đã chạm đáy, nhưng rồi lại thấy mình còn rơi sâu hơn. Cũng chính từ đây, một câu hỏi rất thật được đặt ra. Nếu khổ đau chỉ là trả nghiệp, vậy vì sao có người khổ xong thì thay đổi? Còn có người khổ mãi mà không thấy nhẹ hơn? Trong bài giảng của mình, Đức Lama Zopa Rinpoche, bậc đại hành gia Phật Pháp Tây Tạng, bậc thầy tâm linh được tôn kính với danh hiệu Rinpoche, nghĩa là Bảo Châu quý báu, đã nói rằng khổ đau không chỉ là quả của nghiệp, mà trong nhiều trường hợp còn là cách nghiệp được trả sớm hơn và nhẹ hơn. Ngài từng nói một câu rất đáng suy ngẫm. Khi nghiệp chính trong hình thức khổ đau, đó là lúc nghiệp đang được tiêu trừ. Theo Phật Pháp, nghiệp không phải là thứ có thể biến mất chỉ bằng mong muốn. Những gì đã tạo ra thì sẽ phải trở quả. Vấn đề không phải là có trả hay không, mà là trả như thế nào, trong bao lâu và với tâm gì. Lama Zopa Rinpoche giải thích rằng, nếu không có tu tập, nghiệp thường trở quả theo cách rất nặng. Khổ kéo dài, tâm đầy oán hận, sợ hãi, tuyệt vọng. Nỗi đau không chỉ nằm ở hoàn cảnh, mà còn in sâu vào tâm, tạo thêm những hạt giống mới cho khổ về sau. Nhưng khi có Phật Pháp, có sự hiểu biết và tỉnh thức, nghiệp vẫn trở, nhưng có thể trở trong thời gian ngắn hơn, trong hoàn cảnh nhẹ hơn. Và quan trọng nhất, không kéo theo quá nhiều phản ứng tiêu cực trong tâm. Ngài từng ví điều này như việc trả một món nợ. Nếu không trả sớm, tiền lãi sẽ chống chặt. Nếu dám đối diện và trả sớm, dù đầu lúc đó, nhưng về lâu dài lại nhẹ gánh. Chính vì vậy, có những người trải qua một giai đoạn rất khổ, nhưng sau đó lại cảm thấy tâm mình dịu xuống. Cuộc sống đơn giản hơn. Cách nhìn về đời cũng khác đi. Không phải vì họ may mắn hơn người khác, mà vì trong lúc khổ, họ không tiếp tục tạo thêm nghiệp mới bằng oán trách, sân hận hay tuyệt vọng. Một điểm rất quan trọng mà Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh là khổ đau chỉ thật sự giúp tiêu nghiệp khi tâm không chống cự một cách mù quáng. Có người chịu khổ, nhưng trong lòng đầy phàn uất. Họ tự hỏi vì sao mình phải chịu, vì sao người khác không chịu. Chính sự so sánh và oán giận ấy lại khiến nghiệp cũ chưa hết, nghiệp mới đã sinh. Nhưng cũng có người, khi khổ đến, biết dừng lại, biết quan sát tâm mình đang phản ứng ra sao. Biết nhắc mình rằng đây là quả đang trở, không phải sự bất công vô cớ. Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng, cùng một nỗi khổ, nhưng cách nhìn khác nhau sẽ dẫn đến kết quả hoàn toàn khác nhau. Nếu khổ đến mà tâm đầy sân hận, thì khổ ấy giống như lửa đỏ thêm dầu. Nếu khổ đến mà tâm có sự hiểu biết, thì khổ ấy giống như một lần thanh lọc. Không dễ để làm được điều này. Ngài cũng không bao giờ nói rằng việc đó là dễ. Nhưng Ngài nhấn mạnh rằng, chính trong những lúc khổ nhất, con người có cơ hội rất lớn để kết thúc một vòng lặp cũ. Một điều nữa Lama Zopa Rinpoche thường nhắc là khổ đau không phải lúc nào cũng là dấu hiệu của điều xấu. Đôi khi, đó là dấu hiệu cho thấy một khởi nghiệp lớn đang được giải tỏa. Có những người, khi chưa từng trải qua khổ sâu, thì vẫn còn rất nhiều bám chấp, rất nhiều ảo tưởng về cuộc đời. Chỉ đến khi bị lấy đi thử mình bám víu nhất.
người ta mới bắt đầu nhìn lại cách mình đã sống. Chính từ đó, sự thay đổi mới thực sự diễn ra. Khổ đau, nếu được nhìn bằng trí tuệ, không còn chỉ là mất mát, mà trở thành một điểm ngoặt. Không phải ai khổ cũng chuyển hóa, nhưng rất nhiều sự chuyển hóa sâu sắc đều bắt đầu từ khổ đau. Tập này không nhằm nói rằng khổ đau là điều tốt, cũng không khuyên ai tìm kiếm khổ đau. Điều được nhắc đến chỉ là một sự thật. Khi khổ đã đến, cách mình đi qua nó sẽ quyết định rất nhiều điều về sau. Nếu khổ đau chỉ được nhìn bằng oán trách, nó sẽ để lại thêm vết thương. Nhưng nếu khổ đau được nhìn bằng hiểu biết, nó có thể trở thành một lần trả nợ, một lần buông bột, một lần nhẹ gánh. Ở phần tiếp theo, câu chuyện sẽ đi sâu hơn vào một khía cạnh rất tinh tế. Khổ đau đánh thắng vào cái tôi như thế nào? Và vì sao chính sự sụp đổ của bản ngã lại là bước ngoặt lớn trên con đường tu tập? Đó là nơi mà nhiều người tưởng như mất tất cả, nhưng thực ra lại đang đứng trước cánh cửa của sự tỉnh thức. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.